Và bây giờ là MLEM MLEM với YUNO BIGBOI. Đang không vui, làm gì làm mít nhưng chưa xong xuôi. Mang theo lo lắng bừng bừng, mặt mũi sưng sưng. Chân bước đi trông như ma cà tưng, nhìn xem tóc rối bù đầu, thấy sao mà chán ghê. Não thì định công tâm chẳng e chề, mút đang chậm đấy, bụng thì đeo đeo. Nghĩ ngơi MLEM MLEM nút ô sầu trôi theo. Ai biết mai kia sẽ ra sao, nên ta cứ ăn cho quên hết rồi tính sau. Chỉ cần no năng lượng chặn về, cân hết chuyện nặng nề. Hạnh phúc là ăn ngon đỏ bề bề, tìm bao vị đắng chua cay biến thành gia vị. Quăng vào son, gom bịch mù đổ vào trộn món mùi vị thật ngon. Nước đun sôi món đã chín nỗi buồn bay hơi. Ngon về kêu ngon về lều đến đây ta sơi sơi. Ok. Yeah. Bùi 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 bùi. Ok. Yeah.